Phùng Thiệu Phong tỏ tình với Nghê Ni trước mặt Triệu Lệ Dĩnh tại buổi họp báo, và những cử chỉ rất thân mật trong làng giải trí Hoa ngữ, những câu chuyện tình cảm đan xen giữa các ngôi sao luôn khiến dư luận bùng nổ, đặc biệt là khi có sự góp mặt của ba cái tên đình đám, Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và Nghê Ni. Trong quá khứ, mỗi người họ đều từng có những dấu mốc sâu đậm trong đời nhau, người là mối tình cũ, người là vợ cũ, còn một người từng là điểm tựa tình cảm đặc biệt. Chính vì vậy, khi Phùng Thiệu Phong bất ngờ bày tỏ tình cảm với Nghê Ni ngay tại buổi họp báo lớn mà Triệu Lệ Dĩnh cũng có mặt, khoảnh khắc ấy đã trở thành tâm điểm chú ý của giới truyền thông, fan hâm mộ và toàn bộ showbiz. Hôm đó là một buổi họp báo hoành tráng, quy tụ đông đảo giới truyền thông. Đây vốn chỉ là sự kiện quảng bá cho một dự án điện ảnh mà Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni cùng hợp tác. Tuy nhiên, không ai ngờ rằng, từ một sự kiện chuyên nghiệp nó lại trở thành vũ đài cảm xúc, khiến dư luận bùng nổ. Triệu Lệ Dĩnh cũng được mời tham dự với tư cách khách mời đặc biệt, và sự xuất hiện của cả ba khiến không khí căng thẳng lẫn tò mò bao trùm khán phòng. Khi bước lên sân khấu, Phùng Thiệu Phong tỏ ra rất tự tin và thoải mái. Anh mặc vest đen sang trọng, mái tóc được chải gọn gàng, ánh mắt lấp lánh sự vui vẻ. Còn Nghê Ni lại diện một chiếc váy đỏ nổi bật, nụ cười tươi tắn khiến khán giả bên dưới reo hò không ngớt. Điều bất ngờ là khi MC gợi mở về những kỷ niệm trong quá trình hợp tác, Phùng Thiệu Phong đã chủ động nắm tay Nghê Ni trước mặt hàng trăm ống kính máy ảnh. Hành động ấy khiến cả hội trường dậy sóng. Triệu Lệ Dĩnh ngồi ở hàng ghế VIP phía dưới, khi ánh đèn sân khấu chiếu vào đôi tay đang đan chặt của hai người, trong khoảnh khắc gương mặt cô thoáng biến sắc, cô vẫn giữ nụ cười nhẹ nhàng, điềm tĩnh như một ngôi sao chuyên nghiệp, nhưng ánh mắt đã lộ ra chút dao động. Người hâm mộ quan sát tinh ý đều nhận ra điều đó. Phần cao trào của buổi họp báo chính là lúc Phùng Thiệu Phong bất ngờ nói ra những lời mà không ai ngờ tới. Khi MC hỏi về mối quan hệ đặc biệt giữa anh và Nghê Ni, Phùng Thiệu Phong nở nụ cười ngọt ngào, quay sang nhìn cô gái bên cạnh bằng ánh mắt dịu dàng mà lâu lắm rồi người ta mới thấy ở anh. Rồi anh nói, có những người từng đi qua cuộc đời mình, để lại dấu ấn sâu sắc mà không ai có thể thay thế. Tôi và Nghê Ni không chỉ là bạn diễn, cô ấy là một người phụ nữ khiến tôi luôn cảm thấy đặc biệt. Cả hội trường như vỡ òa. MC còn chưa kịp phản ứng, anh tiếp lời với giọng nói chắc chắn nhưng cũng đầy cảm xúc. Tôi từng nói rằng nếu có cơ hội tôi muốn đứng trước tất cả mọi người để nói rằng tôi vẫn còn yêu cô ấy. Lời tỏ tình ấy như một quả bom truyền thông. Các phóng viên lập tức giơ máy ảnh, máy quay hướng về sân khấu. Tiếng bàn tán xôn xao lan khắp khán phòng. Nghê Ni thoáng ngượng ngùng, nhưng rõ ràng cô cũng xúc động. Cô khẽ siết tay anh, mỉm cười nhưng trong ánh mắt thấp thoáng điều gì đó sâu kín. Phùng Thiệu Phong không chỉ dừng lại ở lời nói, anh nhẹ nhàng bước đến gần cô, khoác vai Nghê Ni một cách rất tự nhiên, thậm chí còn nghiêng đầu về phía cô khi chụp ảnh chung. Khoảnh khắc ấy khiến người ta không khỏi nhớ lại những ngày xưa khi hai người từng là một cặp đôi được ngưỡng mộ. Trong khi cả hội trường bùng nổ, mọi ánh mắt đều đổ dồn về Triệu Lệ Dĩnh, là vợ cũ của Phùng Thiệu Phong, từng trải qua bao kỷ niệm với anh. Sự xuất hiện của cô trong khoảnh khắc này vô hình chung khiến mọi cảm xúc trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết. Triệu Lệ Dĩnh vẫn ngồi thẳng lưng, khuôn mặt giữ vẻ bình thản nhưng ánh mắt đã không còn vô tư như lúc đầu. Khi máy quay lia đến, cô nở một nụ cười nhẹ, nụ cười rất khéo, rất đẹp nhưng cũng đầy sự kiềm chế. Không ai biết trong lòng cô đang nghĩ gì, nhưng ai cũng hiểu rằng khoảnh khắc ấy không dễ chịu chút nào. Nhiều người hâm mộ tinh ý còn phát hiện, khi Phùng Thiệu Phong tỏ tình, bàn tay của Triệu Lệ Dĩnh siết chặt lấy chiếc cốc nước trên bàn. Một hành động nhỏ nhưng đủ nói lên sự căng thẳng trong cảm xúc. Sau buổi họp báo, khi rời khỏi sự kiện, cô không trả lời bất kỳ câu hỏi nào của phóng viên. Ánh mắt cô lạnh lùng, sải bước nhanh nhưng trên khuôn mặt vẫn giữ vẻ kiêu hãnh quen thuộc, đúng chất một nữ thần độc lập mà bao người ngưỡng mộ. Cộng đồng mạng bùng nổ, sự kiện hôm đó trở thành chủ đề nóng suốt nhiều ngày liền. Hàng loạt hashtag liên quan đến Phùng Thiệu Phong, Nghê Ni, Triệu Lệ Dĩnh leo top tìm kiếm trên mạng xã hội Weibo chỉ trong vài giờ. Phùng Thiệu Phong tỏ tình Nghê Ni, Triệu Lệ Dĩnh giữ bình tĩnh tại buổi họp báo. Tam giác tình cảm chấn động showbiz, fan của từng người đều có phản ứng riêng. Người hâm mộ của Nghê Ni vui mừng, cho rằng đây là tín hiệu cho sự tái hợp sau nhiều năm. Người yêu mến Triệu Lệ Dĩnh lại bày tỏ sự xót xa, cho rằng cô không đáng phải chứng kiến cảnh ấy. Trong khi đó, fan trung lập thì không ngừng phân tích từng ánh mắt, từng động tác, từng câu nói của cả ba người như thể đang theo dõi một bộ phim truyền hình gay cấn. Một số bình luận nổi bật từ cư dân mạng: Phùng Thiệu Phong thật sự quá bất ngờ, ai mà ngờ anh lại nói ra những lời này trước mặt vợ cũ. Triệu Lệ Dĩnh thật mạnh mẽ, nếu là người khác chắc đã không thể giữ bình tĩnh như cô. Có lẽ tình cảm giữa Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni vẫn chưa bao giờ chấm dứt. Những suy đoán và hậu trường, một nguồn tin từ giới truyền thông tiết lộ rằng buổi tỏ tình ấy không nằm trong kịch bản của chương trình. Ban đầu, MC chỉ dự định đặt một vài câu hỏi nhẹ nhàng về quá trình hợp tác, nhưng Phùng Thiệu Phong đã tự ý bày tỏ cảm xúc thật của mình. Điều đó khiến cả ekip tổ chức sự kiện cũng bất ngờ. Một nhân viên hậu trường kể lại, không ai biết anh ấy sẽ nói điều đó. Khi anh bước đến nắm tay Nghê Ni, tôi đã cảm nhận được không khí thay đổi.
Rồi khi anh nói ra 3 chữ tôi yêu cô ấy, cả đội truyền thông đều đứng hình trong vài giây. Về phía Triệu Lệ Dĩnh, một người trong ekip thân cận cũng tiết lộ cô đã im lặng suốt chuyến xe trở về sau sự kiện. Cô không nói lời nào, chỉ ngồi bên cửa sổ nhìn ra ngoài. Cảm xúc bên trong cô thế nào, có lẽ chỉ mình cô hiểu. Câu chuyện Phùng Thiệu Phong tỏ tình nghe ni trước mặt Triệu Lệ Dĩnh không chỉ đơn giản là một hành động bày tỏ cảm xúc cá nhân, mà nó còn chạm đến những tầng sâu cảm xúc của công chúng, nơi có tình yêu, sự tổn thương, ký ức và cả những vết sẹo khó lành. Đây là khoảnh khắc cho thấy, dù là người nổi tiếng, họ cũng có những cảm xúc rất thật. Tình yêu không phải lúc nào cũng đi theo một đường thẳng, đôi khi nó ngoằn ngoèo, rối rắm, khiến chính người trong cuộc cũng không biết nên đi về đâu. Dư luận có thể bàn tán, người ngoài có thể phán xét, nhưng chỉ có 3 người trong cuộc, Phùng Thiệu Phong, Nghê Ni và Triệu Lệ Dĩnh, mới hiểu rõ cảm xúc thật của họ lúc ấy. Có thể sau này, họ sẽ bước tiếp theo những hướng khác nhau, nhưng chắc chắn rằng, buổi họp báo hôm ấy sẽ trở thành một dấu mốc khó quên, không chỉ trong lòng họ, mà còn trong ký ức của hàng triệu người hâm mộ. Sau buổi họp báo gây chấn động, không khí showbiz hoa ngữ như rung chuyển. Tin tức, bình luận, hình ảnh của khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong nắm tay Nghê Ni và thổ lộ trước mặt Triệu Lệ Dĩnh ngập tràn các mặt báo và nền tảng mạng xã hội. Câu chuyện không còn đơn giản là một hành động riêng tư mà trở thành một hiện tượng truyền thông gây tranh cãi gay gắt. Những tờ báo lớn nhanh chóng đăng tải hàng loạt bài phân tích Phùng Thiệu Phong thật sự còn yêu Nghê Ni, Triệu Lệ Dĩnh sẽ phản ứng thế nào sau cú sốc này, tình cũ không rủ cũng đến hay chỉ là một chiêu PR khéo léo. Đặc biệt, hàng loạt bình luận từ cư dân mạng đã tạo nên hai luồng ý kiến rõ rệt. Một bên cho rằng Phùng Thiệu Phong có quyền bày tỏ tình cảm vì anh đã ly hôn, tình cảm cá nhân là chuyện riêng của mỗi người, nhưng bên còn lại lại chỉ trích cách anh chọn thời điểm và địa điểm để bày tỏ, bởi trước mặt anh là người từng cùng anh đi qua một cuộc hôn nhân, từng cùng anh nuôi dạy một đứa trẻ. Nếu yêu thì có thể bày tỏ ở bất kỳ đâu, nhưng tại sao lại là ngay trước mặt vợ cũ? Dù cô ấy mạnh mẽ đến mấy, cũng là một người phụ nữ có trái tim. Nội tâm của Triệu Lệ Dĩnh sau cơn sóng. Theo một nguồn tin hậu trường, sau khi trở về từ sự kiện, Triệu Lệ Dĩnh đã ở trong tình trạng trầm lặng suốt nhiều ngày. Cô từ chối nhận lịch trình mới, chỉ ở nhà chăm sóc con trai. Người thân cận nói rằng cô không khóc ồn ào, cũng không trách móc ai, nhưng ánh mắt của cô đầy sự mệt mỏi. Triệu Lệ Dĩnh vốn là một người mạnh mẽ, điều đó ai cũng biết. Từ một cô gái nông thôn không có chỗ dựa, cô đã vươn lên trở thành nữ diễn viên hạng A của làng giải trí. Nhưng mạnh mẽ không có nghĩa là trái tim không biết tổn thương. Nhất là khi người đàn ông từng cùng mình xây dựng mái ấm, giờ đây lại dịu dàng với một người khác ngay trước mặt. Có người kể rằng, đêm hôm đó, khi con trai ngủ say, cô ngồi một mình ngoài ban công rất lâu. Trời đêm mát dịu, nhưng lòng cô lại lạnh lẽo như mùa đông. Cô nhìn lên bầu trời và khẽ thở dài, đó không phải là tiếng thở dài của một ngôi sao nổi tiếng, mà là của một người phụ nữ từng yêu sâu sắc. Trái ngược với sự im lặng của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong lại trở thành tâm điểm của mọi cuộc bàn tán. Những người từng hâm mộ anh thì chia thành hai phe, một bên cho rằng anh quá vô tâm với vợ cũ, một bên lại cảm thông vì tình cũ khó quên. Trong một buổi phỏng vấn sau đó, phóng viên đã khéo léo hỏi anh có lo lắng rằng lời tỏ tình đó sẽ khiến ai đó bị tổn thương không? Phùng Thiệu Phong im lặng trong vài giây, anh mím môi, rồi đáp tôi chỉ nói những điều thật lòng. Cuộc sống này, đôi khi có những cảm xúc không thể che giấu mãi được. Câu trả lời này khiến dư luận càng thêm chia rẽ. Một số người cho rằng anh thẳng thắn, nhưng cũng không ít người cảm thấy anh đã quá ích kỷ khi chỉ nghĩ đến cảm xúc của mình mà quên rằng người khác cũng có trái tim. Dù không nói rõ, nhưng ai cũng biết, trong tim anh, Nghê Ni vẫn luôn là một bóng hình đặc biệt. Còn Triệu Lệ Dĩnh, người từng là mái ấm của anh, giờ đây chỉ còn là người phụ nữ đứng ở phía dưới sân khấu, bình tĩnh nghe anh tỏ tình với người khác. Nghê Ni, người đứng ở tâm điểm xoáy nước. Nghê Ni cũng không thoát khỏi cơn bão truyền thông. Từ một diễn viên được yêu mến, cô trở thành người bị săm soi nhất thời điểm đó. Có người ủng hộ cô quay lại với Phùng Thiệu Phong vì họ từng là một cặp đôi đẹp, nhưng cũng có người cho rằng cô nên giữ khoảng cách bởi sự xuất hiện của cô vô tình khiến một người khác đau lòng. Trong một buổi phỏng vấn ngắn sau đó, Nghê Ni trả lời ngắn gọn, tôi không ngờ anh ấy sẽ nói những lời đó, nhưng tôi hiểu cảm xúc của anh. Câu nói nhẹ nhàng nhưng đầy ẩn ý này càng khiến dư luận dậy sóng. Phải chăng trong lòng cô cũng còn tình cảm, hay đó chỉ là một sự tế nhị để tránh bị công kích? Những đồn đoán nối tiếp nhau. Câu chuyện tình cảm này không dừng lại ở một buổi họp báo, nó trở thành mồi lửa để công chúng đào sâu quá khứ của cả ba người. Các trang mạng xã hội tràn ngập những video cũ của Phùng Thiệu Phong Nghê Ni thời còn yêu nhau, cùng những bức ảnh ngọt ngào của Phùng Thiệu Phong Triệu Lệ Dĩnh khi còn là vợ chồng. Các blogger giải trí liên tục phân tích từng chi tiết, ánh mắt, cách nắm tay, cách anh nhìn cô, cách Triệu Lệ Dĩnh phản ứng, mỗi hành động nhỏ đều bị phóng đại thành những bằng chứng
cho thấy mối quan hệ phức tạp giữa ba người. Thậm chí, có nguồn tin còn khẳng định Phùng Thiệu Phong từng chia sẻ với bạn bè rằng trong đời anh chỉ có hai người phụ nữ thật sự khiến anh rung động sâu sắc, một là Nghê Ni, hai là Triệu Lệ Dĩnh, nhưng khác biệt là, với Nghê Ni, đó là đam mê mãnh liệt, còn với Triệu Lệ Dĩnh, đó là sự gắn bó và trách nhiệm. Tình yêu trong giới giải trí vốn luôn phức tạp và dễ trở thành tâm điểm của hàng triệu ánh mắt. Ba con người, ba cảm xúc, ba vị trí khác nhau, đã khiến câu chuyện ấy trở nên như một vở kịch có thật, đầy kịch tính, đau lòng nhưng cũng vô cùng hấp dẫn. Triệu Lệ Dĩnh có thể im lặng, nhưng ánh mắt cô hôm đó trên hàng ghế khán giả đã nói lên tất cả. Phùng Thiệu Phong có thể bày tỏ tình cảm thật, nhưng sự lựa chọn thời điểm khiến dư luận không thể nào dễ dàng tha thứ. Còn Nghê Ni, dù không phải người gây ra sóng gió, nhưng cũng trở thành tâm điểm của một tam giác cảm xúc khó thoát. Không ai biết tương lai sẽ ra sao, liệu Phùng Thiệu Phong có thực sự quay lại với Nghê Ni? Liệu Triệu Lệ Dĩnh có giữ khoảng cách mãi mãi, hay liệu có một điều gì đó bất ngờ xảy ra trong tương lai, như cách mà những câu chuyện tình trong showbiz vẫn thường diễn ra? Chỉ có một điều chắc chắn, buổi họp báo ấy sẽ mãi là một dấu chấm than trong hành trình tình cảm nhiều sóng gió của họ, một khoảnh khắc khiến hàng triệu người phải xôn xao, khiến công chúng hiểu rằng dù là ngôi sao lấp lánh trên sân khấu, họ vẫn chỉ là những con người mang trong mình những rung động thật nhất của tình yêu.